Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu đến các bạn dòng máy khoan sắt 10 ly của hãng Matek các bạn nhé. Model của máy là MT60, khả năng khoan sắt tối đa của máy là 10mm trở xuống các bạn nhé. Công suất của máy này là 350W, tốc độ vòng quay không tải là 3.000 vòng trong một phút. Thì cái máy Matek này được hãng cũng thiết kế cho mình là cái công tắc là đảo chiều đầy đủ các bạn nhé. Trên hình thức bên ngoài thì máy được thiết kế gọn gàng và chắc chắn. Máy này giờ nó chạy rất là êm. Về độ bền cũng như độ chịu tải của máy này rất là tốt các bạn nhé. Thì máy bao gồm là chính hãng này bao gồm là đi theo máy là phiếu bảo hành chính hãng 6 tháng các bạn nhé. Rồi tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn yêu thích kênh của chúng tôi, xin các bạn hãy đăng ký subscribe bên dưới để ủng hộ kênh của chúng tôi các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.